Hoa Hướng Dương thì của Triệu Lệ Dĩnh đã vượt mốc 10 triệu bản bán trước trong 3 ngày, không còn áp lực phải phá vỡ doanh thu phòng vé 100 triệu. Doanh số bán trước của Hoa Hướng Dương thì của Phùng Tiểu Cương đã vượt quá 10 triệu bản chỉ trong 3 ngày. Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ hình tượng của mình và vào vai một tù nhân được thả ra. Với mái tóc bù xù và khuôn mặt bẩn thỉu, diễn tả sự sống còn của tầng lớp thấp kém. Bộ phim dự kiến sẽ ra mắt vào dịp Tết Thanh Minh, với doanh thu phòng vé dự kiến đạt 100-500 triệu nhân dân tệ. Chủ đề về sự hỗ trợ lẫn nhau của phụ nữ đã gây ra nhiều cuộc tranh luận sôi nổi, liệu nó có chạm đến những điểm đau của xã hội hay hạn chế đối tượng tham gia? Liệu những cảnh quay thực tế và khả năng diễn xuất bùng nổ có thể tạo nên một huyền thoại ẩn số hay không? Danh tiếng của khán giả sẽ sớm được tiết lộ. Bộ phim Hoa Hướng Dương do Phùng Tiểu Cương đạo diễn và Triệu Lệ Dĩnh chính thức ra mắt vào trưa ngày 31 tháng 3 và doanh thu phòng vé đặt trước đã vượt quá 10 triệu chỉ sau 3 ngày. Nữ diễn viên chính Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên thử thách bản thân khi vào vai một người phụ nữ hạ lưu mới ra tù và cho thấy sự đột phá trong diễn xuất với hình ảnh luộm thuộm và hoang dã. Bán trước bộ phim Hoa Hướng Dương. Trước đó, bộ phim đã từng dấy lên đồn đoán rằng nó sẽ bị thu hồi do sự chậm trễ trong thời gian mở bán trước. Phải đến ngày 31 tháng 3, bộ phim mới được xác nhận ngày phát hành. Hoạt động bán trước bắt đầu vào buổi trưa ngày 31 tháng 3 và cuối cùng được xác nhận vào ngày 1 tháng 4 rằng mọi việc sẽ diễn ra bình thường. Dữ liệu phòng vé. Vào ngày đầu tiên mở bán trước, doanh số đã vượt quá 1,5 triệu trong 5 giờ và đạt 2 triệu vào lúc 22 giờ tối hôm đó. Chỉ trong vòng 48 giờ sau khi mở bán trước. Triệu nhân dân tệ. Bộ phim cuối cùng đã đạt cột mốc 10 triệu vào lúc 18 giờ 46 phút tối ngày 3 tháng 4, phá vỡ kỷ lục phòng vé trước khi mở bán của phim nghệ thuật năm 2025. Doanh thu phòng vé của phim Hoa Hướng Dương. Dự đoán doanh thu phòng vé. Có rất nhiều bộ phim bom tấn được trình chiếu trong Tết Thanh Minh. Bộ phim Hoa Hướng Dương chiếm 22% số suất chiếu trong ngày đầu tiên, đứng đầu trong Tết Thanh Minh. Dự kiến tỷ lệ này có thể tăng lên 25-28 sau khi phát hành. Tổng doanh thu phòng vé dự kiến đạt từ 100 triệu đến 500 triệu nhân dân tệ. Nếu thông tin truyền miệng lan truyền, nó có thể quay trở lại. Kênh phim CCTV. Đánh giá phim hôm nay và nhiều kênh khác giới thiệu bộ phim này, tin rằng ý nghĩa xã hội và sự căng thẳng trong diễn xuất của nó rất đáng chú ý. Nội dung của bộ phim Hoa Hướng Dương khá nhạy cảm. Mặc dù chủ đề về sự tương trợ giữa những người phụ nữ nhận được nhiều đánh giá tích cực, một số khán giả nam lại phản đối khi dàn diễn viên toàn nữ. Điều này có thể hạn chế phạm vi tiếp cận của khán giả. Điều quan trọng nhất thực sự là đánh giá của khán giả về bộ phim sau khi nó được phát hành. Nếu bộ phim có thể khơi dậy sự cộng hưởng cảm xúc thông qua câu chuyện về sự tương trợ lẫn nhau của phụ nữ, nó có thể trở thành ứng cử viên sáng giá trong lễ hội Thanh Minh. Ngược lại, nếu chủ đề nhạy cảm hoặc cốt truyện không đủ hấp dẫn, phim có thể hạn chế tiềm năng doanh thu phòng vé lâu dài. Những cảnh đời sống dưới đáy xã hội được thể hiện trong đoạn giới thiệu rất chân thực. Nhiều khán giả vẫn đang mong chờ bộ phim này. Khả năng diễn xuất và sự bùng nổ của các diễn viên cũng tốt. Tất cả đều phụ thuộc vào nhịp điệu cốt, những bộ phim cùng thời kỳ với Hoa Hướng Dương. Bộ phim Hoa Hướng Dương được phát hành cùng thời điểm với các bộ phim khác như Tình Yêu Thầm Lặng và phim Miner Cap. Tất cả đều khá hay hiện nay. Silent Love có danh tiếng tốt và có tính cạnh tranh cao, trong khi Miner Cap, theo Movies có danh tiếng trung bình và ước tính có thể đạt tối đa 100 triệu lượt xem. Dự báo doanh thu phòng vé ngày đầu tiên của các bộ phim trong Tết Thanh Minh đã được công bố, trong đó bộ phim có doanh thu cao nhất là Hoa Hướng Dương. Với doanh thu phòng vé ngày đầu tiên dự kiến là 72,072 triệu đô la. Theo ý kiến cá nhân của tôi, bộ phim Hoa Hướng Dương có doanh thu phòng vé rất tốt. Nếu truyền miệng tốt thì có thể kéo dài đến tận tháng 5. Tôi hy vọng những bộ phim ra mắt ngày mai sẽ có tiếng tăm tốt. Suy cho cùng, khán giả bộ phim hay mới có doanh thu phòng vé cao.
Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi hình tượng của mình và vào vai người phụ nữ mạnh mẽ Cao Nguyệt Tường trong tù. Cô chấp nhận rủi ro để cứu đứa con gái câm điếc của mình và lãnh đạo các chị gái chiến đấu sau khi được thả khỏi tù. Nếu bị bắt nạt, bạn phải chống trả. Sử dụng các cảnh quay trong tù thực sự. Diễn xuất ngôn ngữ ký hiệu không cần mặt và 17 cảnh quay dài về quá trình làm việc vất vả. Dàn diễn viên toàn nữ của Phùng Tiểu Cương đã tạo nên phiên bản nữ của Đi Yên To Suvai. Buổi bán trước đã thu hút 150.000 người muốn đến xem, và phụ nữ từ các thành phố hạng 3 và hạng 4 rất hào hứng với nó. Những dự đoán về doanh thu phòng vé lên tới 1 tỷ đô la xuất hiện trên màn ảnh. 15 bộ phim đang cạnh tranh quyết liệt trong Tết Thanh Minh. Và bộ phim mới Y Hoa Nắng Y của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ nổi lên như chỉ sau 3 ngày mở bán trước, đã có 150.000 người đánh dấu muốn xem và số lượt xem các video liên quan trên Douyin đã trực tiếp tăng vọt lên 1,2 tỷ. Bộ phim lấy chủ đề thực tế này, được gọi là phiên bản dành cho nữ của Multin and Six hiện đã xuất hiện trên toàn bộ Internet. Triệu Lệ Dĩnh lần này đã hoàn toàn thay đổi. Từ nữ thần phim cổ trang thành người phụ nữ mạnh mẽ trong tù. Lần này Triệu Lệ Dĩnh là một người hoàn toàn khác. Cô vào vai Cao Nguyệt Tường, người vô tình vi phạm pháp luật và bị đưa vào tù khi cố gắng kiếm 200.000 nhân dân tệ để phẫu thuật cấy ghép ốc tai điện tử cho cô con gái câm điếc của mình. Sau khi ra tù, cô bị mọi người khinh thường và bị một ông chủ đen tối lợi dụng. Cuối cùng, cô đã chiến đấu lại cùng với một nhóm chị em. Trong nước đánh người rất mạnh khiến cư dân mạng phải thốt lên, lần này dinh bao ngầu quá. Từ truyền thuyết Lục Trinh đến Pi già. Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác từ một cô gái xinh đẹp thành một diễn viên tài năng. Lần này trong Sunny Flower, cô để mặc một suit và thậm chí còn học ngôn ngữ ký hiệu. Lần này Phùng Tiểu Cương sử dụng tuyệt chiêu của mình. Đội toàn nữ sẽ làm một điều gì đó lớn lao. Khi đạo diễn Phùng nói rằng ông muốn quay một bộ phim cẩm nang sinh tồn dành cho các cô gái được thả khỏi tù, mọi người đều lo lắng. Tôi không ngờ lần này anh ấy lại thành công. Poster phim sử dụng tông màu đỏ và đen, rất bắt mắt. 5 nhân vật nữ chính giúp đỡ nhau từ trong tù ra xã hội khiến máu người sôi lên. Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ trong đoạn phim hậu trường, chúng tôi không phải người tốt, bị bắt nạt thì phải đánh trả. Đến trái tim của các cô gái ngày nay. Thống kê cho thấy bộ phim này cực kỳ ăn khách ở các thành phố hạng 3 và hạng 4, với doanh số bán trước chiếm tới 61%. Các cô gái ở thành phố nhỏ đều đang chờ đợi sự trở lại này. 15 bộ phim trong Tết Thanh Minh, cuộc chiến giữa thần và quỷ. Ai sẽ là người chiến thắng? Tết Thanh Minh năm nay rất bận rộn với 15 bộ phim mới cạnh tranh để được chú ý. Feeling Love của Trương Nghệ Hưng đóng vai trò là bài hát ấm áp và tình cảm. The Sunshine Shining in You của Tiêu Dương đi theo hướng truyền cảm hứng, nhưng bất ngờ nhất là Sunny Flower. Vào ngày 28 tháng 3, một cơ quan truyền thông ở Hà Nam đã đăng tải một bài phỏng vấn giả có tiêu đề Triệu Lệ Dĩnh nói rằng cô ấy đã dùng nỗi đau để mài dũa kỹ năng diễn xuất của mình. Kết quả là ekip của Triệu Lệ Dĩnh đã trực tiếp công khai nội dung trò chuyện để đối đầu với truyền thông chính thống này đã khiến bộ phim càng trở nên nổi tiếng hơn. Tỷ lệ chiếu hiện đã đạt tới 34%. Quay phim trong tù thực sự. Các chi tiết thực tế đến mức đáng sợ. Để đạt được tính chân thực, đoàn làm phim đã đến một nhà tù thực sự để quay phim và tìm thấy những cuốn nhật ký do tù nhân viết trên tường, tất cả đều được đưa vào cốt truyện. Ví dụ, đoạn Cao Nguyệt Tường và bạn tù H.G. Prisenberg được chuyển thể từ một câu chuyện có thật. Phần hấp dẫn nhất là cảnh chiến đấu từ xa, Triệu Lệ Dĩnh một mình chiến đấu với bọn côn đồ. Dùng chai bắn vào đầu kẻ địch và ống thép để quét sạch chúng một mình. Đạo diễn Phùng cho biết, chúng tôi đã quay cảnh này 17 lần và tay của Triệu Lệ Dĩnh đã chảy máu vì ma sát. Cư dân mạng mạnh dạn dự đoán, doanh thu phòng vé chắc chắn sẽ đạt 1 tỷ. Ở đây chẳng phải là phiên bản nữ của Đi Yên To Suvai sao?
Mao Rang dự đoán bộ phim sẽ bán được 300 triệu nhân dân tệ trong tuần đầu tiên và tổng doanh thu phòng vé sẽ đạt 1 tỷ nhân dân tệ. Ngày 4 tháng 4, khi Triệu Lệ Dĩnh hét lên trong bộ phim, nếu anh không giết chúng tôi sẽ đâm chết anh, cả rạp chiếu phim chắc chắn đã náo loạn. Các chị em ơi, hãy chuẩn bị sẵn sàng. Chúng ta đều có thể là nhân vật chính trong trận chiến trở lại.